để thực hiện năm 7 điều thành công, tức là phải dân nguồn con trị sau cùng lực lượng chạy đồng một công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ ngôn ngữ chúng tôi đến phục vụ và thực hiện anh ra đi. Trong lời thơ cuối hẹn, hẳn nhiên sẽ có những đoạn vui, những đoạn buồn. Buồn là gì kể từ hôm nay điều thành công, tức là ngày nay không còn đồng hành với chúng ta trên cõi trần gian này nữa. Vui là vì anh đã được nhẹ nhàng viên mãn về cõi vĩnh hằng. Lời nói đầu của chúng tôi xin phép cùng chia sẻ với hướng nào của em. Dạ, xin mời chị Bảy và gia đình anh em ban nhạc chúng tôi xin được phép bắt đầu. Không cha nặng lắm ai ơi, chứ còn nghĩa mẹ thì bằng trời 9 tháng cưu mang. Anh Bảy Kiều thành công kính mến, anh Bảy dây thân yêu, anh mất đi rồi thật vậy sao? Người thân không nhớ lệ tuôn trào, bóng hình của anh kể từ hôm nay sẽ không còn nữa. Tiền lương anh lên và nghẹn ngào. Lời cha sống cho nên người và con chớ rời vội vàng. Ngày tôi thoát ra thế gian sao đào, người lòng của cha xưa bằng niềm vui sáu năm tuổi cha ơi cha già dâu.
lấy không người xưa có mấy lần niềm nhớ tăng 18 anh nhớ không xưa nhờ làm con phải hay nhớ năm những ngày còn thơ không ai vui cầm đến người ơi nhớ đôi ai nghiêng chẳng
Thank you.